Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Nhưng ai đã từng ăn xiên thịt cừu nhất định không được ăn thịt còn tơ máu. Tôi đã từng vì ăn vội một miếng thịt cừu chưa chín, bị bố tôi đánh đến bệnh viện. Ông bẻ miệng tôi ra, một bàn tay vào mũi tôi, một tay vào cổ họng tôi. Cuối cùng tôi đã nhổ miếng thịt đó ra. Nhìn ông đi, vội vàng lấy miếng thịt cừu tơ máu kia, ném vào bếp. Bố tôi hét vào mặt tôi, đừng bao giờ ăn thịt cừu của nhà. Tôi nhớ đó là một ngày khi tôi học lớp 6, khi bố tôi trở về mang theo một cái túi dệt. Bên trong có một con dê rất trắng. Nói rằng bố đã bóp cổ con cừu trong đêm đó. Không biết tại sao, mẹ và bố tôi đã cãi nhau. Rồi ngày hôm sau, khi tôi thức dậy, mẹ tôi đã biến mất. Bố tôi lúc đó đang lột ra cả con cừu, cắt thịt cừu thành từng miếng nhỏ. Từ hôm đó, bố tôi bán thịt nướng. Cuộc sống ở nhà từ đó trở đi thật sự là thay ra đổi thịt. Bởi vì chuỗi thịt cừu do bố tôi ngon đến không thể hình dung được nữa. Luôn có một hàng dài xếp hàng dài trong khu nhà cũ kỹ đó. Cừu ăn cỏ sao có thể thơm như vậy? Thịt thơm như vậy, muốn ăn thịt. Không nhớ lúc đó trong số những người xếp luôn có người bàn luận về công thức bí mật làm xiên thịt cừu của bố tôi. Chuỗi thịt cừu hết rồi, bố tôi luôn mang đến một con dê con mới. Vì liên tục dắt cừu, trong nhà trở nên vừa tanh vừa hôi. Sau đó tài sản càng lúc càng lớn. Nhà tôi dần dần mua những căn nhà xung quanh. Tất cả đều thu rồi. Bố tôi sửa vài ngày, vừa xây xong một cái chuồng cừu bằng gỗ, một nhà bếp xốp mổ bằng gạch. Bố tôi cũng nuôi một lũ gà con. Tuy nhiên, tôi luôn có hai điều không hiểu. Bố tôi không có cừu để nuôi, bởi vì kinh doanh bùng nổ, tốc độ tiêu thụ thịt cừu đặc biệt nhanh. Một con cừu thường chỉ nuôi được một tuần là bị rớt. Thứ hai, gà con của bố tôi luôn bị mất. Về cơ bản tôi chỉ có thể nhìn thấy những con gà con mới, không thấy chúng lớn lên. Mặc dù kinh doanh bùng nổ, nhưng bố tôi không bao giờ thuê người giúp việc. Hơn nữa, bức nướng đặc biệt chậm, xiên ông ấy nướng không quan tâm khách hàng có vội hay không, luôn chắc chắn nướng xiên cho đến khi nó được chín. Khách thúc giục ông ấy luôn nói rằng thịt nướng phải được nướng nóng. Khi tôi ở nhà vào kỳ nghỉ, tôi cũng sẽ giúp bố tôi. Nhưng bố tôi không bao giờ để tôi ở gần chuồng cừu, nhưng được thúc đẩy bởi sự tò mò. Khi bố tôi không chú ý, tôi sẽ lén lút chạm vào chuồng cừu. Cuối cùng có một ngày tôi thức đến nửa đêm. Nghe này, tiếng ngáy của bố tôi đều. Tôi lặng lẽ ra khỏi giường và vào chuồng cừu. Chẳng mấy chốc tôi đã nhìn thấy nó, khiến cả đời tôi không thể quên được. Con dê nhỏ trong chuồng cừu đứng thẳng lên như người. Con vật này chỉ có hai chân sau chạm đất. Hơn nữa con dê sừng này còn có thể đi bộ. Gà con nhìn thấy con cừu đứng, tưởng là bố tôi cho gà ăn. Vì vậy, tất cả đều theo sau con cừu này. Cừu đi thẳng đứng này, từng bước dẫn theo đám gà con này vào bếp dắt cừu. Tôi thấy tất cả gà con đi vào. Trong khe cửa vang lên một lúc tiếng gà kêu đặc biệt chói tai. Tiếng gà kêu chói tai này ngày càng thấm vào người, rồi đột nhiên im bặt. Tôi từ từ đến gần nhà bếp. Trên sàn nhà bếp, ở giữa có một miếng da cừu. Một nỗi sợ hãi lớn chiếm lấy tôi ngay lập tức. Cũng là giây phút đó, cả người tôi bị lôi ra rất xa. Là bố tôi, tự nhiên ông ấy đánh tôi rất mạnh. Nhưng hạt giống của sự nghi ngờ đã lúc đó chôn vùi trong trái tim tôi. Tôi đã thấy gì đêm đó. 3 ngày sau, bố tôi không cho tôi đi học nữa. Ban ngày tôi giúp việc ở cửa hàng, ông sẽ nhốt tôi vào ban đêm. Có lẽ là sợ tôi lại vào bếp. Tôi ngủ trong phòng kho, phía sau là sân nuôi nhốt, kế cạnh nhà bếp. Nửa đêm bố tôi làm gì cũng phải đi ngang qua luôn đánh thức tôi. Sau đó tôi phát hiện ra người đưa cừu, người dắt cừu, mỗi lần vào 1 hoặc 2 giờ đêm đến chỗ bố tôi bán cừu. Người đưa cừu ngoại trừ mỗi lần đến nhà chúng tôi đều dắt con cừu nhỏ. Ngoài ra, anh ấy còn mang theo một số quần áo vải cũ và mới, một số quần áo có cành cây màu đỏ tươi. Bán cừu đi rồi, cửa nhà bên cạnh sẽ bị gõ cửa. Tôi nghĩ người đã bán cừu đã mang quần áo đến cho tiệm giặt nhuộm bên cạnh. Về nhà rồi, tôi luôn bị trói. Thành thật mà nói, dần dần, bố tôi cũng bình tĩnh lại. Tôi lại được tự do. Bố tôi tặng tôi một bộ đồ mới. Tôi thích bộ đồ này, nhưng quần áo có một mùi lạ, giống như mùi quần áo nhuộm vậy. Một chất hóa học mạnh, trộn với mùi máu nặng nề. Và xiên cừu hàng của nhà chúng tôi đặc biệt hát. Tôi đã quên chuyện này rồi. Tối qua khi tôi đang sâu chuỗi thịt cừu, phát hiện thịt cừu sắp chạm đáy rồi. Tôi nhìn ra sân sau. Lần này cừu con mới gửi đến đoán không lâu nữa sẽ bị thịt. Tôi nghĩ tới đó muốn đi xem con cừu nhỏ. Tôi đi ra sân sau, cừu con đã trốn ở bên cạnh hàng rào rồi. Con cừu nhìn chằm chằm vào quần áo của tôi, miệng đột nhiên thò ra khỏi khe hàng rào và tóm lấy quần của tôi. Nó cắn mạnh vào quần tôi và kéo lại. Con cừu nhỏ chảy nước mắt. Tôi sợ đến mức cố gắng thoát ra. Bố tôi nghe thấy rồi, vừa ho vừa quay lại sân sau. Con cừu nhỏ nghe giọng nói của bố tôi liền buông miệng. Tôi cũng nhanh chóng làm tiết sâu chuỗi thịt cừu rồi. Tối hôm đó làm ăn rất tốt. Bố tôi cùng người nhà và mấy người hàng xóm đều uống quá nhiều. Tò mò về chuồng cừu và nhà bếp, không bao giờ dừng lại. Rõ ràng là tôi nghĩ cơ hội lại đến rồi. Tôi lại nắm tay nắm chân đi ra sân sau, sau đó trực tiếp nhảy vào. Con cừu nằm trong sân,
nhìn thấy tôi liền bỏ qua. Trong lòng tôi luôn lo lắng tiếng cừu sủa sẽ đánh thức bố tôi, nhưng cừu không lên tiếng. Con cừu lại cắn vào quần tôi, nước mắt trong mắt. Tôi đã mở hàng rào, con cừu kéo tôi xuống bếp. Lần này cuối cùng tôi phát hiện ra có một cái nắp hầm trong nhà bếp. Dưới nắp là một lỗ đen lớn. Rõ ràng đó là một tầng hầm. Tôi thận trọng bước vào tầng hầm. Khám phá, tầng hầm phủ đầy da cừu với thịt. Và một số xương vụn không rõ. Nhưng điều kỳ lạ là trong không khí không có mùi máu. Tôi nhẹ nhàng đi xem, không khí ở đây rất thoáng. Ngoại trừ một loại thuốc hóa học nhẹ dùng để nhuộm vải. Nhiệt độ nước trong bóng tối, tôi hình như lại nhìn thấy con cừu kia, đứng lên như người. Tôi thừa nhận, cảnh tượng đó hoàn toàn phá vỡ sự phòng thủ tâm lý của tôi. Tôi muốn chạy trốn nhưng lại bị con cừu kia nhào qua. Bố tôi có thể nghe thấy tiếng động. Lúc này đã qua nhà bếp rồi. Ông lôi tôi ra khỏi hầm. Tôi đã tận mắt nhìn thấy bố tôi. Ông đi xuống hầm, lôi con cừu ra, mấy nhát reo xuống, rớt chớt con cừu. Khi cừu chớt, mắt còn nhìn thẳng vào tôi. Mắt đỏ. Tôi biết tôi lại gặp rắc rối lớn rồi. Mấy ngày sau tôi đều rất thành thật. Tôi không chỉ trung thực, còn chủ động mang nước rửa chân cho bố tôi. Bố tôi cũng dần khôi phục lại khuôn mặt tươi cười. Đôi khi ông ấy còn say và nói với tôi, ông làm tất cả vì tôi. Nhà lại nuôi mấy con gà con. Bố tôi nói với tôi rằng thực ra con cừu trong nhà thịt ngon một phần lớn nguyên nhân là do cừu ăn thịt. Tôi mới hiểu, chẳng trách trong nhà không có cỏ, thì ra đều là ăn những con gà con này. Bố tôi còn nhắc nhở tôi, cừu vốn là ăn chay, nhưng sau khi quen ăn gà con sẽ quen thịt. Sau đó, mắt cừu đỏ lên. Và theo kinh nghiệm của người chăn cừu, trí thông minh của cừu cũng sẽ tăng lên. Khi không có ai, cừu còn lén lút đứng lên. Sau khi nghe lời giải thích của bố tôi, cuối cùng tôi cũng hiểu lý do của tất cả những điều kỳ lạ này. Sau khi nói với tôi tất cả những điều này, bố tôi đột nhiên tin tưởng tôi. 2 giờ đêm mua cừu, ông cũng sẽ đưa tôi đi, nhưng tôi sẽ bị ông xích vào cổ. Người bán cừu đưa cừu đến đây. Bố tôi sẽ bẻ miệng cừu ra, lấy đèn pin và nhìn kỹ răng cừu. Tôi nhìn qua bên cạnh. Răng của con cừu nhỏ màu trắng, trông không giống răng cừu, như răng người. Và tôi cũng phát hiện ra rằng lưỡi của cừu không còn nữa. Vài ngày nữa trôi qua, kinh doanh bùng nổ rồi, nhưng người bán cừu lại chậm trễ không đến. Bố tôi bắt đầu lo lắng. Bố tôi thường rất thích chơi cờ với người nhuộm vải, đặc biệt là khi tâm trạng không tốt, rất kích thích. Hôm đó họ chơi như vậy cả đêm. Bố tôi gọi vài cuộc, cuối cùng cũng liên lạc được với người bán cừu. Kết quả hôm nay người bán cừu đã đến. Nhưng người này không phải là người trước kia. Người bán cừu trước đây bị lóm mắt, râu dài. Hôm nay dẫn cừu đến là một người anh trai trẻ. Bố vừa nhìn thấy thanh niên từ xa tới, giấu ngay xiềng xích ở chân tôi. Anh trai đến rồi. Ánh mắt anh ấy cứ dừng lại trên người tôi. Con cừu được tặng lần này khác với lần trước, nó có lưỡi. Mùi tanh trên người tôi cũng nồng nặc. Cừu con keo. Bố tôi cũng nhìn thấy đôi mắt của anh trai, cứ nhìn chằm chằm vào tôi. Bố tôi thấy thế liền nổi giận, trực tiếp cho anh trai một cái tát vào mặt, sau đó đánh anh ta xuống đất. Nhưng ánh mắt anh trai không né tránh, vẫn nhìn chằm chằm vào tôi. Bố tôi vừa đánh vừa hỏi tại sao người bán cừu trước đây không đến. Anh trai bị đánh ngã ra sàn nhà, ngay khi anh lăn gần tôi. Trên người anh trai rơi xuống một mảnh giấy. Tôi đột nhiên hiểu, hắn có thể đánh bại cha tôi, nhưng cố tình đưa cho tôi mới chấp nhận bị đánh. Tôi hiểu ngầm, dẫm lên tờ giấy đó. Bố tôi mệt rồi, bắt đầu tiếp tục gọi điện thoại cho người bán cừu. Giọng của hắn vẫn rất nặng, tôi không nghe rõ. Đại khái nói anh trai là người bạn mới của anh ta, rất đáng tin cậy. Bố tôi nói rất to, rất cấp, nói tại sao con cừu này không đúng. Bên kia điện thoại lại nói gì? Bố tôi cúp điện thoại, lại lao về phía anh trai. Anh trai bị trực tiếp đuổi đi. Nhưng tôi mơ hồ cảm thấy gì đó. Bố tôi bán thật sự là thịt cừu sao? Nhưng con cừu này là loại cừu gì vậy? Tại sao không nhận cừu lần này? Nhưng ai đã từng ăn xiên thịt cừu đều nhất định không được ăn thịt còn tơ máu. Tôi đã từng vì ăn vụng một miếng thịt cừu chưa chín, bị bố tôi đánh đến bệnh viện. Ông bẻ miệng tôi ra, hét vào mặt tôi, tuyệt đối không được ăn thịt cừu của nhà. Buổi tối nhà tôi không mở hàng thịt nướng. Mấy làn sóng khách cũ bị cha tôi mắng đuổi đi rồi. Bố tôi bắt đầu vui vẻ chuẩn bị chuyển nhà. Thùng nhuộm vải nhỏ chuyển sang thùng nhuộm lớn. Món xương cừu tôi đã dày công xay ra. Bột xương trực tiếp đổ vào thùng nhuộm. Bố tôi đang làm việc đó. Đột nhiên, ông thợ nhuộm bất ngờ nâng tôi lên cao, nói là muốn bỏ tôi vào thùng thuốc nhuộm. Bố tôi đã rất lo lắng, rất nhanh chạy đến đây, nghiêm khắc cho thợ nhuộm một trận. Bố tôi sau đó tôi giúp tôi bảo vệ phía sau. Tôi không thể đứng dậy và bắt đầu đánh nhau với bố tôi. Tận dụng khoảng cách này, ta lấy ra tờ giấy mà người bán cừu đánh rơi. Đó là một bức ảnh in. Trong ảnh là một cặp cha mẹ và một anh trai mặc quần áo giống tôi. Tôi lật mặt sau, phía sau vẽ một vòng tròn, viết một dòng chữ mơ hồ. Tôi chỉ có thể nhìn thấy một vài trong số đó. Trước mắt tôi, bố tôi đã bắt người thợ nhuộm phải phục tùng.
tiếp tục đổ vào thùng nhuộm. Mùi hóa chất nồng nặc ngay lập tức tràn ngập cả sân. Bố tôi tức giận vì lửa lớn, ông ấy đã làm một xiên thịt cừu, ném thẳng vào đó. Tôi hiểu rồi, nhiên liệu trong thùng nhuộm là chất oxy hóa mạnh, lửa là đốt trực tiếp ở nhiệt độ cao. Họ đang cố gắng sử dụng phương pháp này để xóa DNA của thịt cừu. Bên cạnh thợ nhuộm vài hỏi bố tôi, thịt cừu được cho trực tiếp vào thùng nhuộm. Bố tôi nói thịt cừu còn phải ném vào lửa đốt. Anh ấy nói những thứ ngâm trong thuốc nhuộm không thể ngâm được. Lúc này, thợ nhuộm lại hỏi bố tôi có phải ông ấy quá nhút nhát không? Có lẽ không có gì lớn đâu. Sau đó không nhịn được cũng lấy điện thoại ra, bắt đầu gọi cho người bán cừu. Gọi điện thoại lâu rồi không gọi được. Bố tôi dẫn tôi vào bếp vài bước. Hình như ông ta muốn tôi xuống hầm lấy gì đó. Nhưng tôi sợ tầng hầm, trực tiếp run rẩy, nổi da gà. Hắn tự nhủ rằng tất cả đều là báo ứng. Quên đi, điện thoại của thợ nhuộm cuối cùng cũng được thông qua. Bên kia điện thoại hình như đang nói không sao, không sao. Tôi thấy vẻ mặt của thợ nhuộm đã dịu đi rồi. Bố tôi đột nhiên lại giật điện thoại, nói không sao là được rồi. Vợ tôi cũng muốn chào anh. Được, bố tôi và người thợ nhuộm nhìn nhau. Mắt thấy bọn họ đều vội vàng đứng lên. Trong lòng tôi kết luận thịt này chắc chắn có vấn đề. Vì vậy, tôi nắm lấy một sợi dây để bảo vệ cơ thể, trực tiếp nhét thịt cừu vào miệng. Lần này bố tôi thật sự rất lo lắng, ngay lập tức lao tới và đá vào đầu tôi. Lúc đó tôi chợt nhận ra tôi đã không ăn thịt trong nhiều năm. Vị thịt trong miệng rất ngon, đặc biệt là mùi tươi. Ngon quá. Tôi muốn nuốt, quá thèm thịt này. Nhưng bố tôi, ông ấy đã bóp cổ tôi, cứ để tôi nhổ ra. Tôi không nôn. Bên cạnh thợ nhuộm không nhìn được nữa, trực tiếp đề nghị rớt tôi. Bố tôi cũng nổi giận, lại cho người nhuộm một chân đá xuống đất. Sau đó bố tôi nhìn tôi từ trên xuống dưới, khóe miệng lộ ra một chút vặn vẹo. Một người lớn như vậy có thể cắt ít nhất 40 cân thịt. Phải mất một thời gian để xử lý, hoàn toàn không kịp. Sau đó hắn nghe hơi gật đầu, nếu không thì đừng sửa gì cả, chạy đi. Bố tôi phớt lờ tôi và nhìn tôi lần nữa, dùng sức mạnh lớn nhất. Cuối cùng cũng lấy thịt ra khỏi miệng tôi. Sau đó, bố tôi nhanh chóng ném miếng thịt này vào lửa. Tôi sợ đến nỗi không khóc được. Bố tôi bóp cổ tôi, hét vào mặt tôi, tuyệt đối không được ăn thịt cừu nhà, tuyệt đối không. Con có thể phân biệt đây là thịt gì không? Lúc này người nhuộm lại đến bên tôi. Hắn cầm một viên gạch, xem ra muốn hạ thủ đánh tôi. Đó là lúc này, rất nhiều chú ông Can đã phá cửa. Bên trong nhóm ông Can, tôi thấy anh trai bán cừu. Hắn đến nhà tôi. Đôi mắt của anh trai tràn đầy mong đợi nhìn tôi, hỏi tôi có nhớ bố tôi đã làm gì không? Tôi mở miệng đưa cho anh ta miếng thịt cừu trong miệng. Phải, tôi còn giấu một cái dưới lưỡi. Đại ca đầu tiên sửng sốt một chút, nhanh chóng phản ứng lại. Chị gái ông Can bên cạnh nhanh chóng lấy ra một cái túi trong suốt, cho miếng thịt đó vào. Sau một thời gian ngắn, một người mặc đồng phục ông Can, chị gái mặc áo khoác trắng bước vào. Hắn nhẹ giọng nói với đại ca cái gì đó. Che tai lại, tôi nghe anh ta nói, miếng thịt tôi cắn trong miệng là thịt cừu và DNA là giống cừu địa phương của chúng tôi, loại giống tốt nhất cho thịt. Đại ca ông Can thở dài buồn bã, có vẻ rất thất vọng. Tôi dụi mắt, kéo tay áo của anh trai lớn, nhưng tôi thực sự đã tận mắt nhìn thấy họ rớt rất nhiều cừu. Những con cừu đó chết thật thảm hại. Rớt cừu không cần phải trả giá sao? Đại ca nghe lời tôi. Cảnh sát cảm thấy nó đang lủng lẳng trước mắt tôi. Anh ta cầm một số ảnh, cho tôi xem ảnh chụp trong hầm. Đại ca có chút kích động nhìn tôi nói, bạn nhìn thấy gì trong ảnh? Là cừu đúng không? Bạn có thường xuyên nhìn thấy con dê của bố bạn không? Bạn có chắc hắn rớt cừu không? Sau đó tôi bị chị gái dẫn đi. Tôi nghe lén, họ đang nói tôi có vấn đề. Chị gái dẫn tôi đi đến một người với áo khoác trắng khác. Bác sĩ bắt tôi điền vào rất nhiều mẫu đơn. Còn để tôi nằm xuống, thư giãn trên ghế đặc biệt mềm. Sự thư giãn này kéo dài nhiều lần. Không lâu sau, anh trai lại đến. Anh ấy rất vui mừng nói cho tôi biết, theo lo sợ của tôi, chú ông Can thay đổi chiến thuật. Những con vật đó đã bị đưa ra công lý. Các chú ông Can đang ở cửa hàng thịt nướng, phát hiện mô sợi cơ của một số loại thịt không phù hợp với đặc điểm của cừu, rất khả nghi. Nước sốt cháy, nước dùng ngâm thịt và cái áo khoác da tìm thấy ở nhà nhuộm. Những thứ này đều đã được chứng minh không phù hợp với đặc điểm mô sinh học của cừu. Chú ông Can nói, những cái này đủ để làm cho sự phòng thủ tâm lý của những tên cặn bã đó sụp đổ. Quả nhiên họ đã nói thật mọi thứ. Hóa ra đây là một tổ chức buôn người lớn. Tôi là một trong những nạn nhân. Cửa hàng thịt nướng tàn nhẫn thực chất em cửa hàng trung chuyển. Trong số các nạn nhân bị buôn, một số trẻ có trí nhớ quá tốt, người mua lo lắng con cái họ sẽ ghét họ. Họ sẽ không bán những đứa trẻ này nữa. Một số nạn nhân bị bắt cóc trước khi bán đến đích, đã bị tra tấn đến chót rồi. Những người không thể bán được này sẽ bị khuất phục hoàn toàn. Cơ thể được khâu chặt vào một miếng da cừu nguyên vẹn. Những con cừu này sẽ dùng người bán cừu làm vỏ bọc, lén gửi đến các ổ ở khắp mọi nơi. Những ổ này cũng là nơi hủy xác. Ở đây bề ngoài là bán xiên thịt cừu, trên thực tế là đang làm hủy xác. Để đảm bảo mọi thứ đều an toàn, sẽ ở tốc độ chậm nhất,
Cách an toàn nhất, tất cả những nạn nhân này tiêu diệt từng chút một. Và con cừu của bố tôi là ăn xác chết. Cừu không phải là động vật ăn chay tuyệt đối, nhưng chỉ cần cho cừu ăn vài ngày, gà con, sự thèm ăn tham lam của nó đã được khơi dậy. Sau này, tôi đã được chẩn đoán là bị ảo giác nặng. Cuốn sách Bệnh lý rối loạn cảm giác viết, khi tôi nhìn thấy ảnh phụ nữ khỏa thân, tôi sẽ xem người ta như cừu. Và nguồn gốc của căn bệnh này có thể là từ người mẹ mất tích không thể giải thích được của tôi. Nhưng dù sao, mẹ, con đã trả thù cho mẹ.